Chào mừng mọi người quay trở lại với kênh Ngọt Ngào Hương Xưa. Ngày hôm nay sẽ dẫn mọi người vào một cái cánh rừng để tìm một cái món đồ mà ngày xưa ai cũng từng trải qua, đó là cái Thượng Phương Bảo Kiếm. Ai đã từng thưởng thức qua cái món này thì chắc chắn là sẽ không bao giờ mà quên ha. Đó là cái cây roi mây mà ngày xưa mà phụ huynh chúng ta hay dùng để mà đánh chúng ta khi mà chúng ta ngỗ nghịch đó. Hay là phụ huynh ngày xưa có cái cách giáo dục khác? Dạ thưa, không phải. Ngày xưa cũng giống như bây giờ, nhưng mà có điều là ngày xưa thì cái dân trí nó cũng còn hơi thấp á, cho nên là việc đòn roi trong giáo dục là cái chuyện phụ huynh chúng ta hay sử dụng rất là nhiều. Bên cạnh đó thì ngày hôm nay thì cái việc mà phát triển á, mọi người ta đã có thể đỡ hơn, đỡ bực nhọc hơn đối với việc mà chăn con nít. Bây giờ chỉ cần con nít bây giờ chỉ cần quăng cho nó cái iPad và hoặc là mở cái tivi lên và bắt chúng ngồi im đó và ngậm cái miệng lại để chúng ta rảnh tay rảnh chân, đó là chuyện rất là bình thường. Cho nên là chúng ít bị ăn đòn hơn ngày xưa, đúng không? Cho nên là anh chị nào mà từng thưởng thức qua cái món đồ này thì chắc chắn là sẽ không quên được cái tuổi thơ của mình. Nhưng mà ngày hôm nay là không có phải là tôi chặt cái cây này về để mà làm cái cây Thượng Phương Bảo Kiếm ha. Tôi chặt cái cây này về để mà làm những cái vật dụng cho riêng mình, nhưng mà cũng là một cái cây để mà kỷ niệm, nhớ lại cái thời thơ ấu của mình. Khi mà vào trong rừng thì tôi phát hiện một cái con vật mà chúng ta thấy rằng là trong những cái bộ phim Hollywood đó, người ta sẽ dựng nó lên, phóng đại nó lên rất là nhiều lần để mà người ta trình chiếu cho chúng ta xem. Và ngày hôm nay thì nhân cái dịp vào cánh rừng thì tôi cũng cho mọi người xem cái con vật này nó kinh khủng nó như thế nào khi mà chúng ta nhìn qua một cái lăng kính được zoom lên rất là lớn để mà chúng ta có thể thấy rằng là các nhà làm phim người ta sử dụng hình ảnh này để mà phóng đại để người ta làm phim đây. Bự lắm, nó bự bằng cái ngón tay luôn đó. Đó không phải là hai con mắt, nhưng mọi người nhìn có vẻ là hai con mắt, đó là sự ngụy trang khi nó co lại như thế. Nhưng mà khi nó giãn ra chúng ta thấy nó không phải là hai con mắt, cái đầu nó ở đằng trước nó rất là nhỏ. Đó, em ấy vừa mới ì xong một cái đống phân xanh lè ha. Em ấy chuyên ăn lá mọi người. Đó, ăn lá không, kinh khủng không mọi người. Nhìn rất là dễ sợ khi mà nhìn mới đầu tôi phải giật mình đó. Nhưng mà nhìn kỹ lại thì nó cũng thật sự là cái vẻ đẹp rùng mình ha, gọi là cái vẻ đẹp rợn người. Chúng ta thấy là nó cũng khá là đẹp. Mới đầu thì khi mà quay cái này thì tôi cảm thấy là cũng ghê ghê sợ sợ nhưng mà rồi cũng thấy quen. Đây cái hình ảnh chúng ta thấy rất là kinh khủng, em ấy đang bò ha. Tôi cố gắng di chuyển em ấy về để mà làm quay cận cảnh cho mọi người xem cái việc mà một cái em sâu đang di chuyển. Đây là một em thứ hai, cũng là một trong những sát thủ trên mình. Em ấy gai rất là nhiều, gai kinh khủng, không phải là một gai, trên một cái gai như vậy nó đâm nhiều lĩa chĩa như cái gai nhỏ nó để mà có thể là gây sát thương cho đối thủ, bởi thân nó là thân mềm á. Cho nên mọi người thấy là khi mà nó hóa thành sâu, đây là những cái con này mà xin lỗi mọi người, khi mà con này mà nó hóa thành bướm á, thì chúng ta thấy nó sẽ là màu đen, còn cái con trên kia thì chúng ta sẽ thấy là nó có hai cái đốm trắng trên cái cánh của nó và những cái chấm chấm như vậy trên cái cánh của nó. Chúng ta sẽ thấy khi nó hóa thành bướm ha, và con nó sẽ rất là bự đó. Khi mà nó đụng vào cái con người kia thì con kia nó sẽ giật ngay những cái kim mà nó chăm nó rất là kinh khủng. Mọi người thấy dễ sợ không? Đó, rồi nó tấn công con kia ha. Đó, nó tấn công. Thật sự khi mới nhìn thì cũng cảm thấy rất là ớn mọi người ha. Nhưng mà xem đi xem lại thì chúng ta thấy là nó khá là đẹp. Và những cái bộ phim mà chúng ta hay xem trên màn ảnh đó, chúng ta sẽ thấy là người ta sẽ có những cái ý tưởng từ đây bằng những cái con vật như thế này. Mọi người thấy kinh khủng không? Nó có thể phá tàn hết những cái lá cây ha, và những cái đám rau lá cây. Rồi, cảm ơn mọi người rất là nhiều ha. Những người sợ sâu mà nếu như mà xem tới cái đoạn này luôn á, là quả nhiên là chúng ta đang đối diện với cái nỗi sợ hãi của mình và vượt qua được nỗi sợ hãi của mình vì những cái con sâu như thế này.
Cảm ơn mọi người đã theo dõi chương trình và yêu thương ngọt ngào hương xưa. Hy vọng rằng là mọi người có những cái đóng góp ý kiến để cho kênh ngày càng phát triển hơn. Và giờ đây thì kênh ngọt ngào hương xưa xin nói lời chào tạm biệt đến tất cả nhà mình và thương cả nhà mình. Nếu như mà cả nhà mình chưa có bấm like cũng như là bấm đăng ký kênh thì vui lòng cho em một like và để kênh được ngày càng phát triển hơn nha mọi người nha. Cảm ơn và xin hẹn gặp lại mọi người ở những cái video lần sau.